Các bạn thấy quay của tôi sao? Đây. Cách đây khoảng 65 triệu năm về trước, khu vực này là một đáy biển khô cằn, trải dài từ chân trời này đến chân trời khác. Sau đó, quang cảnh bắt đầu từ từ thay đổi bởi các lực của địa chất làm nhăn và gấp các lớp sa thạch lại. Nó giống như là một tấm thảm sa thạch khổng lồ bị chôn sâu dưới lòng đất. Bỗng có ai đó gom hai cạnh lại về phía nhau, tạo nên những lực bẻ ngược chiều, khiến lớp sa thạch bị cong vênh và đứt gãy, tạo nên những đường nét, hình thể căn bản cho các núi đá, vách đá và vòm sa thạch trong tương lai. Sau đó thì toàn bộ khu vực này chịu sức ép của địa chất, bắt đầu trồi lên cao hàng nghìn feet so với mặt nước biển. Khi sức ép và sức mạnh của sự ma sát tác động đến lớp sa thạch bị vùi sâu dưới lòng đất, nó sẽ phục hồi và nở ra khi nó trồi lên mặt đất, giống như là một miếng bọt biển nó nở ra sau khi bị chúng ta ép chặt lại. Chính điều này đã tạo ra những vết nứt, và quá trình đó đã diễn ra hàng chục triệu năm trước, cộng với mưa, bão, nắng, gió, tuyết, nóng, lạnh, đã tạo ra một nơi chốn nổi tiếng trên toàn thế giới như hiện nay, với những mái vòm bằng đá sa thạch tự nhiên, là điểm thu hút du khách hàng đầu của tiểu bang Utah, và nó có thể được coi là một trong những công viên đẹp nhất của Hoa Kỳ, Arch National Park. Các bạn, chúng ta đang get live vào một cái công viên quốc gia. Công viên quốc gia này được mang tên là Arch National Park. Chưa bao giờ Vân Sơn vào một cái công viên quốc gia hay vào một công viên nào mà phải get live vậy. Tại vì hiện nay đó, cái công viên này đó là một trong những nơi mà thu hút khách du lịch nhiều nhất ha. Mỗi một năm đó, người ta đến đây có khoảng chừng 1 triệu người ta đến đây để người ta tham quan công viên này. Lý do tại sao như vậy chút nữa chúng ta sẽ biết ha. Nhưng mà hiện nay đó là chúng ta đang get live mà mình nhìn thấy nè, nhìn thấy cái đường mà đi lên đó, có nghĩa là chúng ta vào trong đó xong xuôi rồi mình sẽ chạy lên trên núi đó, ngọn núi trước mặt các bạn thấy không? Đó, xe đang lên xuống à, đó rất là mình lên đó đó. Nó đẹp lắm, nó đẹp mê hồn luôn các bạn. Nó là một cái tuyệt tác của tạo hóa. Nó là một cái tuyệt tác luôn, mình phải nói như vậy, nó là tuyệt tác luôn. Và một cái điều may mắn lucky nữa là khi Vân Sơn đọc những cái comment hoặc đọc những cái news về cái part này đó, thì á, mọi người đều nói là đi thăm cái Arch National Park thì nên đi vào tháng 4, tháng 5 hoặc đi vào tháng 9, tháng 10 cho thời tiết nó mát mẻ. Nhất là nhà mình đi mà có trẻ em đó thì nên đi vào những mùa đó, chứ mùa nóng trẻ em nó chịu không nổi nha. Một cái xe như thế này nè thì nó bán cho một cái xe như thế này là 20 đồng cho một lần vào nha. Còn nếu như chúng ta thích cái phạt này quá thì chúng ta có thể mua một năm luôn, nguyên một năm chúng ta vào bao nhiêu lần cũng được, thì giá nó là 50 hay 55 đồng gì đó, mình sẽ không nhớ rõ. Nhưng nếu chúng ta mua một cái National Park One Year Pass, có nghĩa là một cái pass của tất cả những cái công viên quốc gia của trên toàn nước Mỹ luôn, giá là 80 đồng một năm. Thì theo như Sơn biết đó, thì có khoảng chừng 60-70 cái công viên quốc gia như thế này nè trên toàn nước Mỹ. Thì với cái thẻ mà 80 đồng đó, cái thẻ đó giá là 80 đồng. Và với cái thẻ đó chúng ta có thể đi vào bất cứ cái National Park nào của nước Mỹ, chỉ có 80 đồng một năm thôi. Đó, đây Vân Sơn mới lấy. Cái năm ngoái đó Vân Sơn lấy xong nó hết rồi, hết hạn rồi.
Đó, mỗi một năm như vậy đó là Vân Sơn phải trả nó 80 đồng cho một năm. Ok. Và 80 đồng này đó chúng ta có thể đi vào cái park này rất là nhiều lần, đi ra đi vô hàng ngày cũng được. Mỗi ngày chúng ta đi ra vô cũng được, hoặc là sáng đi vô, chiều đi ra, rồi tối đi vô cũng được, không sao hết ha. Và cái park và cái thẻ này đó Vân Sơn đi bất cứ cái park nào trên toàn nước Mỹ được hết, free, không có tính tiền nữa. Đó. Thành ra nếu như các bạn mà rảnh rỗi muốn đi chơi nhiều ha thì nên mua một cái One Year Pass như thế này, 80 đồng thôi. Bất cứ công viên quốc gia nào chúng ta cũng được vào hết. Riêng ở Utah nè thì Vân Sơn biết là mình có khoảng chừng 5-6 cái công viên quốc gia gì đó nha. Utah là một trong những nơi mà có những công viên quốc gia nhiều trên nước Mỹ. Ngoài ra thì Vân Sơn biết là nhiều nhất là ở Hawaii. Còn ở trong đất liền đó là California. Đó, California là nhiều lắm. Hawaii nè, California nè, rồi sau đó thì có thể tới Alaska nè. Đó là những cái vùng đó là nhiều công viên quốc gia. Thành ra các bạn nào mà thích đi công viên quốc gia mà chúng ta đi nhiều trong một năm á, thì nên mua cái thẻ như thế này. Các bạn thấy không? Họ chia cái giờ này rất là hay luôn. Nếu mà không có chia giờ như vậy đó thì nó sẽ dài, nó kẹt xe ra tới ngoài đường luôn. Thành ra họ chia giờ ra để những người lấy được cái hẹn từ 11 tới 12 giờ là có mặt ở đây thôi. Thí dụ Vân Sơn có cái hẹn 11 tới 12 giờ ha, thì ở đây nó có một cái QA code như thế này. Và thứ hai đó là trong cái QA code này đó, nó có tên mình và họ bắt mình phải trình cái ID ra, là đó là mình là cái người lấy hẹn, chứ mình không được lấy hẹn cho một cái người nào khác. Hoặc là một cái QR code này họ dùng cho nhiều người. Cái điều này chứng minh một cái điều là cái National Park này là một cái nơi mà chúng ta cần nên đến. Tại vì sao vậy? Nhiều người quá, đông quá, họ đã đến đây và họ truyền miệng với nhau ha, lan tỏa cái thông tin này ra. Tất cả mọi người đều muốn đến đây hết, không phải chỉ những người trong nước Mỹ không nha, tất cả mọi người trên thế giới đều đến đây hết. Tại vì sao? Tại vì ở đây đó có 4 cái tảng đá nổi tiếng trong 10 tảng đá nổi tiếng khắp thế giới. Ý Vân Sơn muốn nói là trên thế giới đó có những cái tảng sa thạch như thế này nè, 10 tảng đá nổi tiếng nhất thế giới đó, thì ở Mỹ chúng ta có 7 cái. Và riêng ở trong cái park này là có 4 cái tất cả. 4 cái nha. Và một trong 4 cái đó đã lấy làm biểu tượng của tiểu bang Utah. Các bạn nhìn thấy bảng số xe mà Utah đó là đều có cái arch hết. Đó, cái tảng đá vòng cung đó để mà làm biểu tượng cho tiểu bang luôn. Thấy ghê chưa? Khi mà vào tới trong cái cổng để check đó thì họ sẽ scan cái QA code này của ta nè ha. Xong sau đó thì mình sẽ đưa cái driver license của mình cho họ thấy là mình là người này. Và mình sẽ sau đó thì mình không cần phải mua vé nữa mà mình phải đưa cái thẻ này ra cho họ, họ scan vô là mình vô thôi. Đó, thấy không? Hello. You have a park pass? Or... Yes. Perfect. Alright, so when you get to that roundabout, come to a stop, show the ranger the sticker. Alright, thank you. Vân Sơn đề nghị các bạn hít một hơi thật dài ha. Để chúng ta làm gì? Để lắng động tinh thần xuống. Cùng với Vân Sơn chúng ta bắt đầu vào thưởng thức những cảnh đẹp mà tạo hóa đã ban cho chúng ta. Tuyệt vời. Các bạn có thấy cục đó không? Cái cục đó là nhân viên của cái park này nè, họ nói là cái cục đó nó có thể sập xuống bất cứ lúc nào. Không có, nó dẫn chơi không có. Nó nhìn sợ lắm các bạn ha. Chúng ta không thể nào tưởng tượng được rằng là có những cái cục đá nó treo leo mà nó nằm ở trên đỉnh núi như vậy, và chúng ta cứ nghĩ rằng nó có thể nó ngã xuống bất cứ lúc nào. Thành ra hồi nãy khi mà Vân Sơn chạy tới đó muốn ngừng lại để mình quay ở trên quay xuống như nè, nhưng mà sợ quá. Đó, cái park này nó là vậy đó. Nó đẹp mà nó đẹp có những lúc mà chúng ta ngỡ ngàng, chúng ta rùng rợn với nó luôn. Và chúng ta cảm giác là chúng ta không có an toàn, nhưng mà thật sự nó rất là an toàn. Ok.
Courthouse Towers. Đây là khu vực đầu tiên bạn sẽ đi qua khi bạn vào công viên. Là khu vực rộng lớn duy nhất của Arch National Park. Tuy là không có vòm mái bằng đá sa thạch, nhưng điều này không có nghĩa là không có những điều thú vị tại đây. Các bạn sẽ nhìn thấy những hình dáng độc đáo của các khối đá nguyên khối, hùng vĩ, mảnh mai, nhô lên khỏi mặt đất, gần giống như là những tòa nhà của những thành phố hiện đại. Tại đây, các bạn chỉ cần ngồi trên xe cũng dễ dàng thưởng thức những cảnh đẹp hai bên đường và chiêm ngưỡng tất cả những vẻ uy nghiêm của nhiều khối đá nguyên khối hấp dẫn đứng sừng sững trên thung lũng. Các bạn ơi, không còn gì để nói. Không còn gì để nói. Chúng ta đã ở trong cái khuôn viên của Arch National Park. Bước vào đây chúng ta cứ tưởng tượng giống như là bước vào phim hoạt họa. Những phim mà phim cổ trang, những phim mà phim điện thoại đó ha. Thì chúng ta mới bắt gặp được những cảnh như thế này. Nó đẹp lắm, nó đẹp mê hồn luôn. Đây là đá sa thạch nha các bạn. Đá sa thạch đó là một cái loại đá nó được kết dính lại, kết tinh lại từ cát và sỏi. Thành ra đá sa thạch nó rất là mềm ha. Sau đó thì nắng, gió, cát, nước, nóng, lạnh, tất cả những cái môi trường thời tiết đã bào mòn những cái đá sa thạch như thế này. Các bạn, ở Việt Nam chúng ta có cái tượng được gọi là tượng Hòn Vọng Phu nổi tiếng đúng không? Là hình một tảng đá tạo thành một cái cô gái tay bồng con đứng chờ chồng về. Còn trong khuôn viên này đó có một cái tảng đá được tạo hình thành ba cô gái cũng rất nổi tiếng luôn. Và ở đây người Mỹ người ta gọi là Three Sisters, có nghĩa là ba cô gái đứng đường.
Ôi các bạn biết không, khi xe chạy ngang khu vực này nè, bà xã Vân Sơn á thấy cái cột đá này nó đứng đây, bà xã Bắc Vân Sơn mới dừng xe lại, qua đứng kế bên nó để chụp hình, để sờ nó, để lấy cái hên lắm anh ơi. Anh qua đứng kế bên đó đi, cái cục đá này nó đứng vững cả triệu năm nay rồi, anh thấy không, lúc nào nó cũng sừng sững, nó chĩa lên trên trời như vậy đó. Thành ra anh qua anh đứng kế nó, thậm chí anh qua anh rờ nó lấy cái hên đó, để mãi mãi nó cứ sừng sững, nó chĩa lên trên trời vậy đó. Balance Rock, tảng đá thăng bằng. Balance Rock là một trong những điểm đến mang nhiều thú vị chúng ta. 39 m là một chiều cao đáng kinh ngạc. Mặc dù hình dáng này nhìn có vẻ là một sự cân bằng tuyệt vời, nhưng thực sự nó không có cân bằng một chút xíu nào hết. Một tảng đá trơn, rắn nằm ở phía trên, gắn liền với một bãi đá bùn đang bị xói mòn. Sự tiếp xúc của hai lớp đất và đá này rất là lý tưởng cho việc hình thành các vòm và các khối đá cân bằng. Balance Rock nặng hơn 4 triệu kg, tỏ ra thách thức với trọng lực và thời gian. Nhưng điều này đã không đúng với người anh em họ nhỏ hơn của Balance Rock, đã sụp đổ vào mùa đông của năm 1975. Vân Sơn chắc chắn là tảng đá nặng 3.600 tấn, hơn 4 triệu kg này, mang tên là Balance Rock, sẽ rơi xuống trong một tương lai sắp tới đây, khi quá trình ăn mòn tiếp tục hình thành. Vì vậy, đây là thời điểm tốt nhất để chúng ta tìm đến và chiêm ngưỡng tảng đá thăng bằng đầy cảm hứng và đầy thú vị. Các bạn, ở Việt Nam chúng ta đó có mấy ông thần đèn, các bạn nhớ không? Mấy ông thần đèn giỏi lắm, ổng chuyên môn đi dời những cái tòa nhà cũ hoặc là chùa, hoặc là những cái tòa nhà building lớn mà nằm ở nơi đất nó bị sụp lún hoặc là ở phong thủy không tốt, ổng bứng nguyên cái tòa nhà, ông dời đi luôn. Ở bên Mỹ người ta biết, cái tên đó, người ta mới mời ổng qua tới bên này nè. Các bạn biết đi làm gì không? Để ổng dời cái cục đá đó, ổng lấy cục đá dưới đất nè, ổng dời, ổng để tuốt lên trên cái cột đó đó. Đó các bạn thấy không? Đó là mấy ông thần đèn Việt Nam của mình làm đó. Các bạn không tin cái gì? Đúng rồi, không tin là đúng rồi, tôi nói chơi thôi mà. Các bạn biết ai làm không? Ổng tạo hóa đã làm nên những cái cảnh mà nó tuyệt diệu như thế này. Không có nơi đâu chúng ta nhìn thấy được những cảnh mà nó đẹp và nó ngỡ ngàng như thế này ha. Nếu mà chúng ta không nhìn thấy tận mắt á, mình không bao giờ mình tin được là có những cục đá mà nó treo leo và nó vẫn đứng vững trên đó cả triệu năm nay như vậy. Ở đây đó người ta gọi nó là gì? Người ta gọi nó là Balance Rock. Có nghĩa là sao các bạn biết không? Có nghĩa là cục đá thăng bằng. Đúng, quá đúng luôn. Cục đá thăng bằng, tại vì nó nằm ở trên cái trụ đá như vậy đó, và cục đá nó bự như này ha, và nó vẫn nằm ở đó, mặc cho nắng mưa bão tuyết rồi gió rồi cát thổi qua nó hàng triệu năm nó vẫn đứng đó, vẫn ba lên, vẫn đứng vững như đó ha. Không suy xuyển gì đó chứ. Nhưng mà người ta không có biết, Vân Sơn mới khám phá ra luôn là cục đá này á, nó còn sống chứ nó không có chết nha. Các bạn biết tại sao không? Tại vì nó còn di truyền cái nòi giống của nó được, nó còn sản sinh ra con cái được. Các bạn biết sao không? Nè, các bạn nhìn thấy không? Đó, đây là đây là thằng cha nè. Đó, còn con đứng kia kìa. Đó, thằng con đang đứng sau lưng kìa, thấy không? Đứng tút kia kìa đó. Đó, nó đó. Thằng cha thằng con, thấy không?
dễ thương vô cùng ha. Đến với lại Arch National Park, các bạn nên dừng chân ở đây để thưởng thức một cái cảnh bằng thăng bằng hàng triệu năm luôn ha. Cục đá thăng bằng đứng đây cả triệu năm, quá đẹp. Không phải nhỏ đâu nha, nó lớn lắm. Nó lớn, cái này là lớn bằng cỡ như là 4-5 chiếc xe bus cộng nó lại. Các bạn nhìn những con người đi ở dưới kìa, nó nhỏ xíu à, những con người nó chẻo vậy thôi ha. Mà nó kìa, nó bự gì kìa, thấy không? Đẹp lắm các bạn ơi, đẹp lắm, đẹp lắm. Các bạn, khi chúng ta chạy trên con đường của Arch National Park như thế này nè, chúng ta phải buộc lòng dừng lại rất là nhiều lần để chúng ta chiêm ngưỡng những cảnh mà nó đẹp, mà Quân Sơn dùng là cái từ là nó đẹp lạ lùng luôn á. Nó ngộ lắm, các bạn coi kìa, thấy không? Núi đá màu đỏ, mà nói núi đá chứ thực ra nó không phải là núi đá, mà nó là nắm đá. Nắm đá là Quân Sơn mới nghĩ ra. Nhìn nó mà đói bụng luôn á. Nhìn nó mọc như nấm vậy đó, các bạn thấy không? Mọc như nấm luôn ha. Mà nó đẹp vô cùng luôn ha. Nó có vân màu trắng rồi đá đó màu đỏ. Và đặc biệt là núi đá màu đỏ, nhưng mà đất của nó màu xanh mới ghê. Đất ở dưới màu xanh, có những chỗ á, nó màu xanh thẳm luôn. Màu xanh mà màu xanh da trời luôn á mới ghê kìa, coi kìa. Thấy không? Nó chen lẫn với lại tất cả những cái cây mà mình nói là giống như là bonsai vậy đó. Nó cây mà nó mọc chen trong đá, nó mọc ra đẹp lắm. Nó đẹp mà đẹp ngỡ ngàng luôn. Thành ra các bạn có thời gian, có điều kiện, nhớ một lần ghé đến Arch National Park. Không uổng công chút nào, thực sự mà nói đẹp lắm. Ok. Ôi trời ơi, nó đẹp quá các bạn ơi. Nó đẹp lắm luôn. Các bạn nhìn thấy nè, có ai tưởng tượng núi đá mà nó có được cái màu đỏ thẫm như vậy, mà nó lại có những cái hình thù nó lạ lẫm ha. Nó nhìn nó có miếng có về vậy đó. Mà chắc Vân Sơn đang đói bụng hay sao? Nhìn cái này quý biết Vân Sơn tưởng tượng tới gì không? Mấy cái miếng steak mà rib eyes á. Nó miếng như nè, mà nó vân ha. Ui cha, ma bồ nó vân mỡ. Nó đẹp vô cùng luôn. Và đặc biệt lắm, có một cái ở trên top kìa, các bạn thấy không? Đó, ở trên đỉnh luôn đó. Các bạn có nhìn thấy không? Có nhìn thấy nó giống cái gì không? Trời ơi, chắc có lẽ là tôi phải lên tôi đốt cái nhang tôi thờ. Đó, thấy chưa? Hết hồn chưa?
bạn. Trước mặt các bạn đó là Skyline Arch, một trong những viên đá hình cánh cung nổi tiếng của Arch National Park. Từ ở ngoài này chúng ta lội bộ ở trong kia đó, mất khoảng chừng 200-300 mét thôi là chúng ta có thể đi vào tuốt trong cái Arch đó. Và đẹp vô cùng luôn. Have I really been so crazy to think your love was mine, serenading to sinking moons? Oh, I've been so blind as our love was slowly turning blue. My blood grew red. No, I can't believe that thing is true. Believe that thing you said. No, I don't care where I'm going to. This town's too small. Baby, you were my burning tower. Now I'm too high to fall. 7 seasons have come and gone, and I'm yours still. But this love is my song unsung. That's how you made me feel. So beware of this glowing dream. Baby, don't look back to see your life drifting down the stream. See the star turn black. Các bạn, Morning came. bây giờ chúng ta đi thăm cái nhân vật chính của chúng ta, coi như là cái show chính của cái park này luôn. Đó là gì? Arch, Delicate Arch, ok? Đây là cái tảng đá biểu tượng cho tiểu bang Utah luôn. Go. Đó các bạn coi nè, con đường đi thăm thẳm, lên dốc rồi phải không? Bắt đầu mình xuống dốc đó. Các bạn, trước khi các bạn vào xem cái show chính hay là cái nhân vật chính của cái National Park này đó, thì các bạn phải suy nghĩ cho kỹ nha. Thứ nhất là chúng ta phải có đủ sức khỏe. Thứ hai, chưa đủ sức khỏe không đó, còn chưa đủ, chúng ta còn phải có đôi chân tốt. Để làm gì? Để chúng ta đi bộ, leo núi ha. Và thứ ba nữa đó là Vân Sơn đề nghị là những người trẻ tuổi mới đi thôi. Những người mà trên 60 đó là phải suy nghĩ. Còn trẻ cỡ như Vân Sơn gì là ok, 35 thôi là đi vô thoải mái ha. Nói với các bạn biết không, hồi nãy giờ leo lên dốc á, là gần 1 cây số mà nó nhìn còn mị mị đằng kia kìa, chưa có hết ha. Thấy người ta đi mình đi theo thôi, chưa biết nó còn tới đâu nó mới nhìn thấy được cái nhân vật chính. Bởi vậy nó mới nói là đường đi khó, không khó gì ngăn sông cách núi, mà chỉ sợ là mình trợt núi té sông. Bây giờ là còn thấy tôi đây nha ha. Chừng nào mà thấy tôi mà đăng lên Facebook mà cáo phó đó là biết rồi đó. Ok, let's go. Nhìn mặt coi, nhìn mặt nó xanh gì chứ nó khỏe lắm à. Con khỏe à. Có nhiều đâu, nãy giờ mới có 2 cái dốc xuống,
3 dốc lên vậy thôi à. Ăn nhầm gì còn chừng 2-3 cái dốc lên kia thuốc gì. Ok, còn khỏe mà, ok, còn ok lắm. Mới 35 mà, good, ok, let's go. Sắp tới rồi. Sắp tới rồi các bạn. Có thấy không? Mọi người có thấy không? Đó. Ok. Lên đó là chúng ta sẽ ngắm được những cái đường cong tuyệt mỹ của một cục đá được gọi là Delicate Arch. Ok. Đó là viên đá hay là một cái thỏi đá hay là một cái tảng đá hình cánh cung. Hình cánh cung là sao? Nó tròn, nó đẹp vậy nè. Đó. Thì chúng ta hãy tưởng tượng đi. Tưởng tượng cái viên đá này nè, cái tảng đá này nè, giống như là một mỹ nữ vậy đó ha. Có những cái đường cong của tuyệt mỹ. Ôi trời ơi, mình phải tưởng tượng trong đầu mình vậy đó, mình mới chinh phục được cái đoạn đường này. Chứ nếu mà không có tưởng tượng đây là một cái người đẹp mà đang nằm chờ mình á, mình leo lên nó mệt lắm. Thành ra Vân Sơn đã lên tới đây rồi. Các bạn còn thấy rồi. Đó, còn một đoạn nữa. Còn một đoạn cuối cùng nữa. Vân Sơn sẽ cho các bạn xem cái đoạn mà Vân Sơn đã chinh phục nè. Đó. Các bạn có thấy không? Nè, đây nè, nó đi đây, vòng ra. Cái xe đó, cái xe giờ nhìn thấy cái mùi chút xíu à. Nó có chút chẻo như này. Trắng đó các bạn thấy không? Nó xa lắm. Ở đây ra đó khoảng chừng 2 cây số nha. Ít nhất phải 2 cây số, nhưng mà chúng ta còn phải lên 1 cây số nữa mới tới. Ok, let's go. Đẹp lắm. Khi chúng ta lên đến đây nè mới nhìn thấy được những cảnh đẹp xung quanh ha. Và nhìn thấy được là mình đã có sức khỏe như thế nào. Mình đo lường được cái sức khỏe của mình ha. Còn chơi được không? Được. Đường còn dài. Ok. Các bạn, Vân Sơn mới vừa vượt qua một tảng đá. Mình phải nói là một tảng đá thôi ha, có một tảng đá. Đang đứng trên một tảng đá nè. Cái này là còn khoảng chừng đi khoảng chừng nửa cây số nữa mới lên top trên đó ha. Nhưng mà hồi nãy giờ đó là từ dưới kia kìa lên đây là một tảng đá liền nguyên luôn. Không phải là từng tảng đá ráp lại nha. Vân Sơn biết là ở trên thế giới này đó có những tảng đá nó lớn hơn cái này nữa. Thí dụ như cái tảng đá Red Rock ở bên Úc chẳng hạn. Tảng đá mà nguyên cái tảng đá nằm ở ngay giữa sa mạc Úc á. Trời ơi, cái tảng đá cũng đẹp vô cùng ha. Các bạn nào muốn chinh phục cái đường cong tuyệt mỹ của The Arch thì các bạn chuẩn bị cái gì? Một là đôi chân cho khỏe, còn hai là sức trẻ giống như Vân Sơn. Ok, vậy nha, 35 tuổi mà chơi luôn. Các bạn, Vân Sơn đang ở top của một cái đỉnh nha, cái đỉnh của cục đá. Và cục đá này là đá gì? Đá này là đá sa thạch. Đá sa thạch đó là nó được hình thành từ những cái cát nè, sỏi nè ha, và nó rất là mềm. Nó có thể là bị bào mòn bởi gió, bởi nước, bởi cát, bởi nắng, bởi tuyết, bởi nóng, bởi lạnh, rất là dễ luôn. Thành ra cái khu vực này đó các bạn sẽ nhìn thấy những cái cục đá được bào mòn từ hàng ngàn năm nó bào mòn và nó tạo thành những cái hình thật là độc đáo. Ví dụ như các bạn coi nè, đó, sa thạch nó gì nè, đó, nó là những cục đá và nó được tạo thành bởi những cái cát bụi như thế này ha. Nó kết tinh lại, nó giống như là sình vậy đó nè. Các bạn coi nè, nè cục đá nè ha, mình có thể mình bẻ ra luôn nè, thấy chưa? Bạn thấy không nè, thấy không? Mềm lắm đó, rất là mềm luôn, thấy không nè.
Đây các bạn coi nè. Coi nè, các bạn coi nè. Các bạn coi nè, thấy không? Không, nó mềm lắm luôn á. Rất là mềm nè, coi nè. Nè. Đó, nó bể như thế này. Đây là sa thạch, là gì nè. Thành ra các bạn biết không? Tuy là nó mềm mềm gì nè, nhưng mà chọi cũng lỗ đầu á. Thành ra đừng có giỡn với nó nè, coi nè. Các bạn thấy nè, đã không? Rất dễ vỡ luôn, thấy không? Ok, sa thạch nó là gì nè. Đó. Nó được kết tinh, nó được kết lại bằng những cái sỏi, những cái cát giống như nè, từ hàng triệu năm trước. Đó, nó gì nè. Thấy chưa? Nè, thấy không? Nó mềm lắm nè. Nó mềm, nó vỡ trong tay mình luôn á. Các bạn coi nè. See? Rồi. Tưởng qua cục đá đó là xong rồi. Có ai ngờ đâu. Nó còn ngoằn ngoèo trong này nè trời. Rồi. Tưởng là nó mà chưa phải. Đứng xa xa tưởng nó chưa phải. Bây giờ chúng ta phải đi vòng qua cái cục đá này nè. Nó nằm bên kia kìa. Delicate Arch nằm bên kia kìa. Không phải đây ha. Úi cha. Mấy không? Nhiều khi mình tưởng là mình đã chinh phục được rồi. Ai ngờ đâu, mình mới vừa leo qua một ngọn núi cao để mình tưởng mình chinh phục được nó. Ai ngờ là mình đập cái ngọn núi còn cao hơn cái này nữa. Ok, let's go. Tưởng là tới rồi. Ai ngờ đâu, phải đi qua một cái ngọn đèo như thế này. Đường đi nó rất đẹp. Đẹp mà nhìn xuống nó chán chán luôn. Các bạn có thấy thiên nhiên tuyệt đẹp không? Quá đẹp luôn đúng không? Thiên nhiên đã hay rồi mà con người còn hay hơn nữa. Nó làm những con đường như thế này nè cho chúng ta đi. Chứ nếu mà không một cục đá thì làm sao leo, đúng không? Đục vô, đẽo vô làm những con đường như thế này. Người ta đi safety vô cùng luôn. Good. Đẹp lắm. Các bạn, finally chúng ta đã tới rồi. Delicate Arch. Bạn có biết việc đến thăm công viên quốc gia Arch và thăm Delicate Arch đã nằm trong danh sách những việc cần làm của rất nhiều du khách đến từ khắp nơi trên thế giới. Cho dù là công viên này có hơn 2.000 vòm đá, nhưng vòm đá đặc biệt này đã trở thành một biểu tượng được công nhận rộng rãi của bang Utah, được xuất hiện trên các tem bưu chính của Hoa Kỳ và biển số xe của tiểu bang Utah.
là một trong những đặc điểm địa chất nổi tiếng nhất trên thế giới. Cao 46 feet, rộng 32 feet, khiến nó trở thành một tảng đá hình cánh cung đứng vững, không cần nương tựa, lớn nhất trong công viên. Một vòm đá có hình cánh cung được nhô lên từ một vách đá dốc nghiêng màu đỏ. Qua phần mở của vòm, các bạn có thể nhìn thấy những ngọn núi tuyết phủ trắng và phong cảnh sa mạc rộng lớn, bầu trời trong xanh. Đẹp quá đẹp luôn. Các bạn nhìn thấy không? Cái này hại não quá. Suy nghĩ từ nãy tới giờ không biết ai đã đem cái tảng đá hình cánh cung này đặt lên cái ngọn núi này ha. Hại não quá, suy nghĩ hại não quá. Không biết cái ông thợ nào mà ông tạc ra cái tượng đẹp như vậy hả? Cái này là chỉ có ổng thôi à, ổng trên kia ha các bạn. Trải qua hàng ngàn năm, có thể lên tới hàng triệu năm, cái này mới hình thành ha. Chúng ta đang ở một cái thế hệ rất là may mắn, chúng ta nhìn thấy được những cảnh tuyệt đẹp như thế này. Có thể là ngàn năm trước chưa có, hoặc là ngàn năm sau nó sẽ sụp đổ rồi, đúng không? Hiện nay nó còn đang đứng đây chờ chúng ta tới để chúng ta thăm viếng nó, đúng không? Thăm viếng một cái kỳ quan của thế giới nha, một cái kỳ quan của thiên nhiên. Nó quá đẹp, không có tưởng tượng được, không có ai tưởng tượng được tại sao cái hòn đá nó lại được bào mòn như thế và nó nằm vững ở trên một cái ngọn núi như thế này. Có ai tưởng tượng được không? Hả? Có ai giải thích giùm Vân Sơn đi hả? Hại não quá, hại não quá. Các bạn, ở trong cái công viên quốc gia The Arch thì có khoảng chừng 2.000 tảng đá giống như vậy ha. Nhưng mà ở trong này nè, cái tảng đá Delicate Arch này nè, nó là ngôi sao, nó là movie star ở đây ha. Nó là ngôi sao lớn nhất ở trong 2.000 tảng đá, hơn 2.000 tảng đá trong công viên này. Các bạn biết ở trên thế giới đó có 10 tảng đá nó nổi tiếng thế giới, 10 tảng đá nổi tiếng nhất, đẹp nhất trên thế giới đó. Thì ở nước Mỹ có 7 tảng tất cả ha, có 7 cái tảng đá như thế này. Và ở trong công viên này nè có 4 tảng đá, có 4 tảng đá nổi tiếng trên khắp thế giới luôn. Thấy ghê không? Thành ra khi chúng ta vào công viên này, chúng ta chịu khó leo bộ khoảng chừng hơn tiếng đồng hồ ha, leo lên đầu cũng hơn tiếng đồng hồ để chúng ta nhìn được cái cảnh đẹp thiên nhiên tuyệt diệu. Không nhìn thấy tận mắt thì nó không bao giờ tin, không bao giờ tin, không bao giờ tin được là có những cái cảnh mà nó đẹp như vậy. Thấy chưa? Nó đẹp lắm. Ok, các bạn cứ suy nghĩ đi, tại sao nó phải ở trên đỉnh núi mà nó không nằm ở dưới chân đồi hả? Lý do sao vậy? Nó chảnh. Nó rất là chảnh luôn, mà đồng ý không? Nếu mà nó nằm ở dưới chân đồi đó thì người ta tới người ta xem nó thường quá, đúng không? Muốn xem tôi hả, muốn nhìn thấy tôi hả, phải lên tới đỉnh núi nè, phải bỏ hơn 1 tiếng đồng hồ leo núi để nhìn thấy được tôi. Người ta đẹp, người ta có quyền, người ta được quyền chảnh, người ta được quyền, người ta ở bất cứ nơi nào. Mình muốn nhìn thấy cái đẹp, mình phải đến tận nơi tận chốn. Delicate Arch, thấy chưa? Tuyệt diệu chưa? Không uổng công chút nào. Các bạn, khi chúng ta có thời gian, khi chúng ta còn sức khỏe, nhớ đi đến tất cả những công viên quốc gia của Mỹ nha, nhất là ở tại Utah, đi vào cái Arch National Park để chúng ta nhìn thấy được cảnh đẹp thiên nhiên kỳ thú như thế này ha. Quá đẹp luôn.
trên đường đi lên và đi xuống đó, thì nó có những chỗ như thế này nè, để chúng ta dừng chân lại và chúng ta ngắm cảnh để đỡ mệt. Các bạn thấy không? Như là cảnh thần tiên vậy đó. Hay là mình có thể nói là vườn Thượng Nguyễn đó, những cái vườn của những ông vua hồi xưa đó ha. Những cái đá đỏ có vân rất đẹp, đúng không? Được đặt từng tảng và chen theo với những ngọn đá đỏ, những cái vân đẹp này đó là những cái cây xanh. Những cái cây xanh mà không phải là cây xanh mọc dưới đất mọc lên nha, nó mọc chen ở trong những cục đá này, nó mọc ra mới ghê chứ các bạn coi nè. Đó, như là cây bonsai luôn vậy đó, mà không phải là một cây hai cây đâu, nó có rừng luôn nha. Đó, đẹp lắm. Nước sôi quá đã. Cái lò này quá ngon luôn. Các bạn, Vân Sơn mời các bạn đến với lại sân sau của căn nhà Vân Sơn. Căn nhà Vân Sơn mới mua luôn, mới mua ngày hôm nay, mới dọn vô ha. Căn nhà này khoảng chừng 20 mấy acre, có sân sau rất rộng và ở dưới cái chân núi tuyệt đẹp, đúng không? Quá đẹp luôn. Xung quanh là khung cảnh hoang sơ, nó đẹp lắm. Ở đây khu vực rất đẹp luôn. Đây là sân sau thôi nha, sân sau thôi, ok. Còn cái sân trước của tôi còn giữ nữa, các bạn này nhìn sân trước của tôi nè. Thấy sân trước tôi giữ chưa? Ok. Các bạn thấy sướng không? Vân Sơn muốn ở đâu Vân Sơn ở. Vân Sơn bây giờ là có nhà ở khắp nước Mỹ, đúng không? Hôm nay nè là ở rừng nè, ngày mai tôi vô hang núi tôi ở. Đó. Các bạn biết là Vân Sơn đang ở tiểu bang Utah nha, đang ở cách thành phố Salt Lake City khoảng chừng 45 phút nha. Đi về hướng Tây 45 phút là tới thành phố liền. Cái park này nó đẹp quá. Xung quanh là tuy là cây khô, mùa này là mùa lạnh mới vừa xong, bắt đầu bước vô mùa xuân. Bắt đầu những cái bông hoa nó đâm chồi nảy mọc nè ha. Rồi phía sau Vân Sơn là có một cái con suối đó chảy dài nè. Đó, Vân Sơn đang câu cá. Đang câu cá từ sáng giờ mà nó chưa dính con. Cá đây nó khôn quá, nó không chịu ăn. Đặc biệt hôm nay là Vân Sơn đi hôm nay tuần lễ rồi, mình thèm cái đồ ăn, cái chất liệu nó hơi châu Á chút xíu. Hôm nay Vân Sơn sẽ làm cái heo quay ha. Heo quay trên chảo. Đó. Các bạn có ăn heo quay trên chảo chưa? Da nó bông lên, nó giòn mà nó ngon, tất cả mọi thứ. Trời ơi, nó thơm ngon lắm. Đầu tiên đó thì chúng ta cần có một cái miếng heo nè ha, một cái miếng heo thịt ba rọi nha, thịt ba rọi nha. Đó, miếng thịt ba rọi như thế này nha. Sau đó thì mình sẽ có gừng nè, có hành nè, có cái này là quế nè, có tỏi nè. Ngoài ra những cái gia vị, thí dụ mình có ngũ vị hương nè, có muối nè, có tiêu nè, có một chút bột nêm nè ha. Bên đây thì mình sẽ có nước tương nè, có dầu hào nè, có dầu đương nhiên nè. Mình sẽ có một chút rượu nha, rượu để mình pha cái nước ướp nó rất là ngon. Nếu mà chúng ta có rượu mai quế lộ đó thì chúng ta ướp với lại cái này rất là phù hợp. Nhưng mà hôm nay Vân Sơn không có mai quế lộ, thành ra Vân Sơn kẹt quá, thành ra phải lấy đại cái rượu Blue Label. lấy đại cái Blue Label để mình chơi nó nè, thấy không? Ok. Nước sôi. Mình cho khoảng chừng mấy nhánh gừng vô nha các bạn. Gừng nè. Ha. Cho mấy cái củ hành vô. Hành tím nha, ha, hành tím nè. Bỏ vô. Mình cho một cái nhánh quế vô. Ok, muối vô. Và tiêu. Hết. Kế đó để cái miếng thịt heo vô, để cái phần da xuống trước nha. Đó, để như vậy. Rồi.
Cái miếng thịt heo này chúng ta sẽ luộc mỗi một bên khoảng chừng 15 phút nha. 15 phút thôi là chúng ta đem ra, chúng ta bắt đầu ướp nó. Và sau đó chúng ta sẽ quay nó bằng chảo luôn nha. Thịt heo quay thì thường thường người ta nói đi chung với cái gì? Thịt heo quay, bánh hỏi, đúng không? Giữa cái rừng mà kêu bằng hoang sơ mà như vậy đó, làm sao có bánh hỏi để ăn. Nhưng mà ở trên xe Vân Sơn vẫn có bánh hỏi như thường đó. Tôi nói muốn bánh hỏi là có bánh hỏi, muốn bún là có bún, muốn bánh tráng là có bánh tráng đó. Tại sao vậy? Tại vì trên xe Vân Sơn lúc nào cũng có những cái sản phẩm của Simli Food đó. Cái Simli Food này đó, hổm rày là Vân Sơn ăn cái bánh hỏi này nó ngon lắm, mà chưa có dịp để chia sẻ với lại quý vị và các bạn ha. Hôm nay Vân Sơn sẽ chia sẻ cái cách để mà chúng ta làm cái bánh hỏi của Simli Food này nè, làm sao cho nó ngon và nó y như là bánh hỏi tươi luôn, đúng không? Thường thường các bạn nhớ không, ở những tiểu bang xa đó, muốn ăn bánh hỏi tươi nó khó lắm. Có nhiều tiểu bang nó không có luôn, nhiều chợ nó không có luôn, tại vì nó không có lò, nó là tươi mà làm sao nó có được, đúng không? Nhưng mỗi khi chúng ta mà có chợ mà bánh hỏi tươi đó thì mua về mình cũng chỉ để một vài ngày thôi, mình không ăn là coi như nó hư, đúng không? Nhưng các bạn nhớ nè, các bạn ra ngoài chợ mua cái bánh hỏi này về đó, để vô trong tủ cả năm luôn. Ngày nào muốn ăn bánh hỏi mình lấy ra chỉ cần 3 phút tới 5 phút là trên bàn mình có gì bánh hỏi mà ngon như bánh hỏi tươi đó. Bây giờ sao? Các bạn biết không, khi mà Vân Sơn giới thiệu những cái sản phẩm Simli Food đó, thì ở ngoài kia có nhiều bạn nói là cái ông Vân Sơn này chắc là ông quảng cáo cho cái hãng Simli Food này nè, ông mới khen dữ vậy. Sao các bạn nói như vậy? Tại sao lại chắc? Tôi quảng cáo thiệt mà. Chắc cái gì? Tôi quảng cáo thiệt. Nhưng mà tại vì nó ngon thiệt tôi quảng cáo. Nó ngon thiệt các bạn, nó ngon lắm. Vân Sơn nói thiệt là từ đầu tiên đó Vân Sơn đi ra ngoài chợ, Vân Sơn chỉ có cảm tình với cái logo thôi. Cô gái Việt Nam đẹp quá. Biết tại sao Vân Sơn có cảm tình không? Tại vì giống cái người yêu cũ của Vân Sơn hồi xưa đó. Y chang luôn à. Hồi xưa Vân Sơn đi hát tỉnh đó, là những người yêu cũ Vân Sơn giống y chang vậy nè. Đó, đội nón lá, bà quần đen, tay cầm áo lúa, nó dễ thương lắm đó. Thành ra Vân Sơn yêu cô gái này, thành ra Vân Sơn thử sản phẩm này. Và sau khi thử sản phẩm này Vân Sơn lại thấy nó rất ngon. Thành ra Vân Sơn muốn chia sẻ cái sản phẩm này đến với người Việt Nam chúng ta ở khắp mọi nơi. Nó ngon lắm nha, tôi quảng cáo thiệt nó. Ok, nhưng mà các bạn đồng ý không? Sau khi các bạn thử ăn cái sản phẩm này xong, tất cả mọi người đều khen ngon. Cái sản phẩm này nó có rất là nhiều loại trong này. Ngoài bánh hỏi ra nó có bún nè, nó có mì nè, nó có bánh phở nè, nó có miếng nè, nó có nhiều thứ lắm ha. Nó có 20-30 thứ vậy đó. Bây giờ ra thêm cái lạp xưởng nữa đó. Ok, rồi bây giờ trong khi chờ miếng thịt mình chín ha, thì Vân Sơn sẽ làm cái nước sauce để cho một lát nữa mình ướp cái thịt của mình trước khi mình quay nó. Ok, làm nước sốt bằng máy đàng hoàng nè, nó ngon lắm. Có gì Vân Sơn có 2 cái củ hành nha, 2 củ hành tím, có khoảng chừng 2-3 củ tỏi nha. Ok, sau đó thì Vân Sơn trong này, ok, trong này Vân Sơn có muối nè, có tiêu nè, có bột nêm nè, với lại có một chút xíu ngũ vị hương nha. Ok, bỏ đây xong. Ngoài ra thì mình sẽ có xì dầu cho các bạn. Maggi, cái này là Maggi của Pháp nè, ngon lắm. Khoảng 1 muỗng canh ha. Và chúng ta sẽ có thêm 1 muỗng canh dầu hào nha. Dầu hào cũng ngon lắm. Sau đó thì chúng ta sẽ có 1 muỗng dầu ăn nha. Và cuối cùng mình sẽ có 1 muỗng Blue Label. Nếu các bạn ở nhà có rượu nấu ăn hoặc là có mai quế lộ đó thì bỏ vào nó sẽ ngon hơn. Nhưng Vân Sơn bỏ vô này bảo đảm sẽ ngon hơn nữa cho coi. Ngon lắm. Rồi. Sau đó mình đậy nó lại. Mình đậy nó lại và các bạn nhớ gì không? Mình có cái máy nè, đúng không? Đó, bỏ nó vô đây. Bấm nó. Ủa sao nó không chạy? Không có điện sao nó chạy, đúng không? Dễ, muốn có điện tôi cho có điện chứ gì đâu là khó nè. Đó, bây giờ nè, qua cửa trước nhà tôi sẽ có điện. Đây.
Thấy sướng không? Các bạn thấy sướng không? Ok, xong. Xong ha. Ok. Thịt 15 phút rồi mình trở nha. Cái da xong rồi nè. Ui trời, cái da nó nở lên ngon quá. Trở qua đây 15 phút. Mình sẽ dở qua đây 15 phút nha. Hồi nhỏ ông thầy bói ông nói mà tôi không có tin. Hồi nhỏ ông thầy bói ông nói là cái số mà tuổi Sửu của Vân Sơn nó giàu lắm, thế nào á cũng đi qua bên Mỹ ha, rồi á, nhà ở khắp mọi nơi luôn. Tôi nói trời ơi, tôi là làm sao mà qua tới Mỹ rồi nhà ở khắp mọi nơi, nước Mỹ làm gì có, không có không. Nhưng mà tới lúc mà đi qua tới Mỹ rồi đó mới bắt đầu tin mình qua tới Mỹ rồi. Nhưng mà nghĩ là qua tới Mỹ là dữ lắm rồi, đâu có nghĩ là lúc mình lớn tuổi là nhà dữ như vậy. Gặp ông thầy bói mà ổng Việt Nam, ông qua Mỹ luôn. Ông gặp lại tôi, ông nói trời ơi, cái số Vân Sơn, tôi nói rồi, Vân Sơn qua tới Mỹ là qua Mỹ mà số còn giàu lắm nha, số là nửa lớn là còn nhà khắp nước Mỹ luôn. Tôi nói không có đâu. Ông nói nhìn kìa, cái người mà tuổi cùng với Vân Sơn kìa, ta làm tổng thống luôn kìa. Sơn hỏi ai? Tôi nói là Obama đó. Obama cùng tuổi với tôi luôn đó, lớn tôi có tháng 1 à, làm tổng thống tức không? Mà tôi đẻ trước tháng là làm tổng thống rồi. Hồi đó không có tin ha, bây giờ có thiệt chứ. Đó, các bạn thấy không? Hôm nay ở núi nè ha, ngày mai á tôi vô rừng đó, ngày mốt tôi xuống biển, ngày kia tôi vô thành thị đó. Vậy còn muốn gì nữa, đúng không? Cuộc đời sướng quá trời quá đất nè, mà mỗi ngày tôi ở chỗ vậy, ở đây chán, ngày mai đi vô khác đó. Chỉ có một tôi ở hoài thôi. Lần vợ tôi đó, sợ quá. Không có đổi được. Nước sôi rồi, ok. Các bạn, nước sôi rồi ha. Để chúng ta làm cái bánh hỏi cho nó ngon đó thì mình gì nè, thứ nhất là mình sẽ tháo bánh hỏi ra nha. Bánh hỏi tươi này nó ngon lắm. Rồi dầu ăn nha các bạn nha, cho vô đây đó, cho nên miếng để cho đừng có dính dầu ăn. Thế nào mình cũng phải cho dầu hành đúng không? Thành ra bây giờ mình cho dầu ăn như trước. Bánh hỏi đó các bạn, mình cho vào một cái vợt như thế này ha, để cho nó dễ làm, chứ không có gì trơn á. Nếu mình bỏ vào hết trong nồi nước sôi cũng được, nhưng mà nó hơi khó làm chút xíu, nó mất công hơn chút xíu. Còn này Vân Sơn cứ vợt xong cái mình đem nó ra liền. Ok, cho nó vào nước sôi. Các bạn nhớ nha, bánh hỏi á mình để vào đây nè. Đó, mình để vào đây. Mình trụng nó khoảng chừng 1 phút nha, trụng 1 phút mình đem nó ra. Các bạn làm theo cái hướng dẫn trong này cũng được, nhưng mà Vân Sơn thích làm theo kiểu này hơn. Mình làm theo kiểu này á thì bánh hỏi nó sẽ dai hơn. Còn nếu mà mình làm trong này mình bỏ vô khoảng chừng 2-3 phút á, nhiều khi mình vớt ra không kịp á, bánh hỏi nó bị nhão nha. Thành ra khi mà mình làm như vậy mình phải chuẩn bị thật kỹ, tất cả mọi thứ đồ mình chuẩn bị thật kỹ. Còn nếu không các bạn cứ làm từ từ như vậy, bánh hỏi chúng ta sẽ ăn rất ngon. 1 phút thôi. Đó, xong xuôi mình đẩy nó lại. Mình đẩy nó lại để làm gì? Để nó tiếp tục kín hơi và nó tiếp tục nó mềm từ từ nó nhả ra từ từ, nó mềm từ từ, nó ngon lắm. Bánh hỏi chúng ta xong, thịt chúng ta xong. Thịt thì chúng ta chuẩn bị chúng đem ra ướp nha, ngon lắm. Lý do tại sao mà mình luộc mà mình không có luộc nguyên một cái miếng thịt hay là nước cho nó ngập luôn, là tại vì khi mà mình luộc như vậy đó thì nguyên miếng thịt nó chín hết, và nhiều khi thịt mỡ rồi nó chín nó mềm ra, một lát nữa mình quay ở trên chảo nó không có ngon. Cái lý do mà Vân Sơn luộc cái miếng thịt heo này mà nước nó lưng như vậy đó là mình luộc, mình canh cái da nó thiệt mềm nhưng mà cái thịt nó vừa chín tới. Các bạn canh làm sao cái thịt nó vừa chín tới thôi mà cái da nó thiệt mềm là các bạn thành công nha. Vân Sơn nghĩ là mình ok ha. Rồi, đem ở đây, tắt bếp này đi nha. Các bạn dùng giấy nè ha, lau khô nó, lau sơ nó cái. Mình sẽ muốn cắt nó ra như nè để mình chiên cho nó chín ha. Cắt khoảng chừng phân nửa miếng thịt thôi, đừng có sâu quá nha.
Trời ơi, nó vừa chín tới luôn, nó ngon quá luôn nè. Beautiful, beautiful. Để vô đây nha các bạn nha. Mình sẽ để vô đây để mình ướp cho đừng bị dơ, chẳng có gì hết trơn á. Mình để vô cái sửng như nè để mình ướp nó. Các bạn có nhớ cái nước sốt của mình khi nãy không hả? Cái nước sốt của mình khi nãy nè ha. Trời ơi, nó thơm quá thơm luôn. Dùng cái cọ các bạn, mình phết nó lên đây. Mình dùng cái cọ nè ha. Đầu tiên á mình mở những cái đường mình cắt nè, mình phết nó vô đây. Phết nó vô đây, cứ phết nó vô đây hết, không sao hết. Rồi. Phết bên hông. Nó làm họa sĩ một bữa nha, phết bên hông như nè. Phết đây, phết đây. Cho đầy hết, mình quét cho nó đẹp. Đó. Đừng có quét lên miếng da của nó nha. Rồi. Mình càng dùng nhiều cái nĩa đó thì mình sẽ đâm nó nhanh hơn ha. Nè các bạn thấy không? Đâm nó nè. Khi đâm nó thì nó mềm, khi da heo nó mềm mình đâm nó nhẹ lắm, nó không có bị cứng đó, và nó vô vừa miếng da heo thôi. Đừng có đâm sâu quá, đừng có đâm vô thịt vô mỡ nha. Đâm miếng da thôi. Các bạn đâm càng nhiều đó thì một lát cái da nó càng nổ. Cứ đâm nhiều thì không sao hết á. Kỹ chút xíu, nhiều chút xíu nha. Rồi. Dùng cái đầu dao nó gạch thêm gì cũng được nè. Nó mới bung ra. Ok. Một chút xíu muối. Và các bạn làm giấm cũng được, còn không thì mình để một miếng chanh vào nha. Nằm miếng chanh vô đây. Dung dịch, muối và chanh vậy thôi nha. Càng khô càng tốt nha các bạn nha. Đó, lấy hết cái mồ hôi nó ra. Bắt đầu mình mới quết cái dung dịch muối và chanh này vào. Bảo đảm là cái miếng thịt heo quay chúng ta một lát nữa sẽ rất là ngon ha. Nó vàng, nó còn juicy và cái da của nó đó nó bung, nó nổ ra và nó giòn tan trong miệng luôn. Nó giòn mà nó không có bị dai nha. Nó giòn mà nó giòn bung ra luôn, đó đã lắm. Ok. Cái miếng thịt này đó mình để ở đây ha. Nó có gió nè, nó có nắng nè, tất cả mọi thứ để làm gì? Để cho cái da nó khô lại, cái da nó rút hết nước ra cho nó khô lại và nó thấm cái gia vị vào. Một chút nữa mình quay trên chảo nó mới ngon. Mình ướp như thế này khoảng chừng 1 tiếng rưỡi cho tới 2 tiếng. Mình nên bỏ lên chảo mình mới quay ra được nha các bạn nha. Trong lúc mà mình chờ 1 tiếng rưỡi tới 2 tiếng đó thì Vân Sơn sẽ đưa các bạn đi thăm cái sân sau nhà của Vân Sơn nha. Sân sau. Đi thăm cái RV Park này. Nó dễ thương, nó đẹp lắm. Vân Sơn dùng cái drone nha, bay lên trên để cho chúng ta ở đây chúng ta nhìn thấy cái quang cảnh tổng quát này như thế nào. Xong xuôi chúng ta sẽ đi vào từng chi tiết một. Đẹp vô cùng. Ok, mời các bạn cùng Vân Sơn chúng ta đi tham quan cái park này.
sau 2 tiếng ha, thì cái da heo nè nó khô hết rồi. Ok, bây giờ là đúng ngay thời điểm mà chúng ta bắt đầu chúng ta chiên được rồi nha. Tất cả mọi cái gia vị nó thấm vô miếng thịt hết rồi. Các bạn thường thường á thì ở nhà đó mình có một cái vỉ hay gì đây mình để dưới này nè, để làm cái gì? Để mình bỏ miếng thịt heo vô nó đừng có chạm cái chảo. Khi chạm cái chảo thì nó dễ bị khét đúng không? Bây giờ mình không có cái vỉ thì mình có thể dùng cái nĩa ha, nĩa hoặc là muỗng, hoặc là các bạn có những cái dao mà cái dao inox đó, các bạn thả 2 cái dao ở dưới để cho cái miếng thịt heo nó đừng có chạm với lại cái đáy nồi ha. Rồi mình sẽ bỏ vô nĩa nè, một cái nĩa, đây cái nĩa, thêm cây nữa đi, 3 cái nĩa, okay. Rõ ràng ha. Xong theo đó các bạn bỏ một chút cái bột nha. Ở đây là Vân Sơn dùng bột này là bột gạo, các bạn có thể bỏ bột nếp được hay là bỏ bột và bột bắp cũng được. Để làm gì? Để cho mình chiên miếng thịt nó đừng bị nổ bụp, dầu nó văng tùm lum la lắm. Mình bỏ bột vô là nó sẽ giảm cái độ nổ cái miếng thịt heo này rất là nhiều luôn, tại mình chiên da mà đúng không? Các bạn cứ thả vô như này, khoảng chừng 1 muỗng cà phê hay là 2 muỗng cà phê nha, cứ thả vô như đi, không sao hết á. Rồi Vân Sơn sẽ bỏ cái mặt da vô trước nha. Nhớ là coi tất cả những cái da này nè, mình phải làm cho nó khô, đừng có để nó dính cái gia vị vô trong này. Ok, để ngang cái đĩa nè, các bạn có thấy không? Đi, chà. Các bạn nhớ nha, lửa nhỏ thôi các bạn nha, tại vì ở đây đó là mình chiên cái này đó nó mau lắm, nó mau vàng lắm, rất mau vàng luôn. Nhớ lửa nhỏ thôi nha. Cái miếng thịt heo của mình á nó không có bằng phẳng, nó hơi cong đó, thành ra mình nhớ là khi mình quay như vậy đó là mình để cái miếng da heo nó tiếp giáp ở dưới dầu càng nhiều càng tốt nha. Và cái này đó chúng ta chiên nó khoảng chừng 10 phút 15 phút là nó nổ, nó ngon liền. Cái mặt da chúng ta cần ít nhất là 10 phút nha, để lửa nhỏ, để lửa riu thôi, không phải là riu mà để lửa dưới cái trung bình chút xíu, khoảng từ trung bình trở xuống thì cái da nó mới giòn, nó mới nổ. Chứ các bạn mà để nó lửa lớn quá đó thì cái da nó bị khét mà nó chưa kịp nổ nha. Nhớ để lửa thấp thôi. Hoặc là khi mà các bạn thấy nóng quá đó thì tắt lửa đi, tắt hẳn lửa luôn, tắt hẳn luôn, không cần lửa nữa. Tại vì các bạn biết sao không? Tất cả những cái gia vị của mình ướp vào trong đó đó nó rất là dễ cháy nếu mà lửa nó nóng quá. Nó thành ra Vân Sơn đang tắt lửa luôn, tại vì Vân Sơn nhìn thấy là nó nóng quá nha. Nhớ canh nha. Tại hồi nãy Vân Sơn để cái chảo dầu nó hơi nóng, nó thành ra nếu mà chúng ta để nóng quá đó thì nó sẽ khét mà nó không có vàng, nhưng mà sẽ ngon lắm nè. Ồ, các bạn thấy chưa? Bắt đầu nó nổ rồi nè, thấy chưa? Nhưng mà chưa đâu, chị này chỉ mới bắt đầu thôi. Ít nhất 5 phút nữa. Rồi các bạn thấy không? Vân Sơn không có để lửa đó, mà khi dầu nóng thì nó vẫn tiếp tục nó quay cái da của mình ha. Nó quay ở trong cái chảo có dầu đầy hết trơn, mình nó vẫn deep fry đó, nó vẫn deep fry. Nhớ nha, đừng có để lửa lớn. Khi các bạn để lửa lớn nó sẽ khét, mà nó không có bông cái da lên và nó sẽ khét, ăn không ngon nha. Để lửa vừa thôi, các bạn sẽ nhìn thấy nè, nó đẹp vô cùng. Thấy chưa? Thấy cái da chưa ha, nó bông lên này nè, thấy chưa? Đó, để xuống đây. Khi mà dầu nó nguội đó, chúng ta lên lửa lại. Quá đẹp luôn các bạn. Đó, cái da này là chưa được nha, nhưng mà hiện nay chúng ta quay qua bên đây một xíu cho nó nghỉ nha. Tắt lửa, cứ tắt lửa các bạn, không sao hết nha. Các bạn biết làm sao không? Khi nãy mình luộc miếng thịt đó là nó đã chín được 90% rồi ha. Bây giờ là mình làm gì? Mình đang quay cho cái da nó giòn và tất cả ngoài nó vàng, nó ngon thôi. Đó, thành ra các bạn cứ để lửa dầu nó nóng lên. Tại vì thiệt ra đó, cái bếp của Vân Sơn nó không có canh cái độ nhỏ nhất được ha. Nếu mà để nhỏ nhất được Vân Sơn để nhỏ nhất để riu hoài. Còn bây giờ đó thì mình cứ để cái chảo dầu nó nóng lên.
Rồi cái mình tắt nó để cho nó cứ sôi như thế này là ngon luôn. Ok. Nước mắm tỏi ớt, có đồ chua đàng hoàng ha. Một dĩa rau. Xong rồi cái mỡ hành mình làm, mình để lên trên bên hỏi mình. Thịt quay chắc. Các bạn có ai có tưởng tượng nổi là giữa cái rừng núi như vậy mà tôi có thịt heo quay mới ra lò tôi ăn không? Không có ai tưởng tượng đúng không? Chỉ có mình tôi mới có thôi. Sân sau nhà tôi mà, tôi làm gì tôi làm chứ, đúng không? Ok. Nhớ nói nhớ trở mặt nha. 6 mặt luôn. Cái mặt da nó xuống lần thứ hai nè, cho nó ngon ha. Lửa lớn chút đi cho nó quay cho nó đã chứ. Mặt trời đã khuất dần sau ngọn núi ha. Ánh nắng bây giờ nó chỉ còn chiếu trên những ngọn cây. Các bạn thấy không? Thời gian qua rất nhanh. So thành ra chúng ta hãy tận hưởng cái cuộc sống này. Chúng ta hãy tận hưởng tất cả những cái gì đang có xung quanh ta. Hạnh phúc không có đâu xa, hạnh phúc nó nằm quanh ta thôi các bạn nha. Thành ra thực ra đó không phải là người giàu mới có hạnh phúc đâu. Người ta nói là người giàu cũng khóc, đúng không? Thật sự là như vậy các bạn. Chưa chắc mấy ông tỷ phú như là Jeff Bezos được Amazon là chưa chắc mấy ông sướng cho tôi bây giờ, đúng không? Đứng giữa cái cánh đồng núi như thế này mà ăn được cái món heo quay như vậy còn gì nữa ha? Còn gì nữa để mà nói nhớ trở nó để mình thấy khác. Ok, nó quá ngon luôn, nó quá ngon luôn, nó ngon lắm các bạn. Thấy chưa, thấy nó nổ chưa ha? Hứa hẹn luôn, ngon lắm. Các bạn, thịt heo quay trên chảo dầu của chúng ta bắt đầu nó đã chín tới. Không thể nào còn chờ đợi cái gì được cái gì nữa. Ok, bắt đầu mình gấp ra thôi nha. Rồi, các bạn xem nè ha. Thành phẩm của chúng ta đang ở đây. Ok, đây, xuống dĩa con ơi. Đó, các bạn, bây giờ mình còn chờ gì nữa, mình không cắt ra đúng không? Quá ngon luôn ha. Cái da đó nè, thấy chưa? Trời đất ơi, bảo đảm nó giòn tan luôn á. Cắt nó ra thôi. Thấy chưa? Thấy đã chưa? Hả? Thấy đã chưa? Đây nè. Các bạn thấy heo quay của tôi làm sao? Đây. Bye bye. Trời ơi, nó ngon quá nè. Ngon quá chừng luôn nè. Úi cha, tuyệt vời. Tuyệt vời. Da nó giòn ha. Đầu tiên là da nó giòn. Thịt heo ở trong á, miếng thịt trong nó juicy, nó không có khô nè ha. Nó không có khô luôn á. Coi nè, nó ngon lắm. Nó vừa chín tới, gia vị nó thấm vô trong, không mặn, không ngọt, vừa ăn. Nó ngon vô cùng. Vân Sơn sẽ cắn một miếng da nữa nè cho các bạn xem nè.
Có da nè. Nghe nó giòn chưa? Nghe nó giòn chưa? Được nè. Quá ngon. Bây giờ chúng ta dọn ra ha. Có mỡ hành nè, có bánh hỏi nè, có nước mắm nè, có rau sống nè. Chúng ta dọn ra, bắt đầu chúng ta thưởng thức trọn bộ của nó mới đã được. Chắc, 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 chắc. Thêm một chút, một vài hành phi lên nữa. Đó, tuyệt vời chưa? Các bạn có thấy tuyệt vời không? Ha? Ôi giữa rừng già sao ta có heo quay. Còn cái gì nữa ha? Heo quay, bánh hỏi, nước mắm, đồ chua, rau sống. Heo quay mà ăn với bánh hỏi còn gì bằng nữa đúng không? Vân Sơn sẽ ăn thử cho các bạn xem nó ngon như thế nào. Đây, đầu tiên chúng ta sẽ lấy một cái miếng bánh hỏi nha. Sau đó mình sẽ lựa một cái miếng heo quay nào cho thiệt là ngon, mình để lên đây. See? Kế đó mình sẽ để một cọng rau vào. Đó. Sau đó thì mình để một vài miếng đồ chua lên cái miếng bánh hỏi của mình. Đó, mình cuốn nó lại. Mình cuốn nó lại. Đồ chua tuy là nó có thấm nước mắm trong này rồi, nhưng mình muốn cho nó ngon hơn ha. Nước mắm nè, mình chấm vô đây. Wow. Ngon lắm các bạn ơi. Các bạn biết sao không? Bánh hỏi thịt heo quay là đi một cặp luôn, đúng không? Thịt heo quay bánh hỏi là một cặp xứng đôi vừa lứa luôn. Nó đi cả 100 năm nay rồi, nó chưa có rã bầy mà, đúng không? Thành ra chúng ta ăn thịt heo quay phải có bánh hỏi. Mà đặc biệt là phải là bánh hỏi của Simply Food mới ngon nha. Nhớ nha, Simply Food, tôi quảng cáo đó. Nói chứ nó ngon thiệt các bạn. Nó y như miếng bánh hỏi tươi luôn nè, các bạn coi nè, thấy không? Nó mềm mại và nó chắc chắn, và khi mình cuốn như vậy nè, nó ngon vô cùng. Đó, lấy miếng thịt heo quay để ở đây ha. Kẹp miếng rau vô đây. Xong xuôi mình để thêm miếng đồ chua vào đây. Đó, các bạn thấy chưa? Mình miếng đồ chua vào đây. Và cuốn nó lại. Các bạn thấy chưa? Mình dip nó vào. Mình dip nó vào. Okay. Wow. Thịt heo quay nó giòn, bánh hỏi nó ngọt, mỡ hành nó thơm, nước mắm chua chua ngọt ngọt, cộng rau thơm kèm vô. Trời ơi, quá ngon luôn. Vân Sơn chúc các bạn và quý vị ở nhà làm món heo quay da giòn nhanh trong một nốt nhạc mà ngon giống như Vân Sơn. Ok. Các bạn nào đang theo dõi Vân Sơn trên YouTube nhớ subscribe, like, share và để comment ở dưới coi món này có ngon hay không nha. Bây giờ thì Vân Sơn phải nói lời tạm biệt với tất cả các bạn.
Hẹn gặp lại các bạn trong những lần video kế tiếp. Bye bye.